Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ giới thiệu với các bạn về công cụ Apache Maven, một công cụ mà bất kỳ một lập trình viên Java nào đều cần phải biết và sử dụng nó. Đầu tiên, nói về Apache Maven thì chúng ta sẽ nói thêm về cách chúng ta sẽ sử dụng các cái library trong các cái Java project trong quá khứ. Ở đây mình đã tạo mới một cái project Java mà không sử dụng Maven. Trong quá khứ thì nếu mà khi mà chưa có Maven thì để mà sử dụng một cái library nào bên ngoài thì điều đầu tiên các bạn cần phải download cái library đó về máy của các bạn trước. Ví dụ như đây mình đang cần sử dụng cái library là Command-line 3 của Apache trong cái project của mình, thì đầu tiên mình download nó về, sau đó mình cũng phải thêm nó vào cái class path của cái project của mình phải thêm nó vào như này, mình thêm nó vào như này thì sau đó mình mới có thể sử dụng được những cái class được định nghĩa trong cái thư viện đó. Ví dụ ở đây mình đang sử dụng cái class là string util để uppercase một cái chữ là abc, thì chúng ta phải add nó cái thư viện đó vào class path thì mới sử dụng được các class trong cái thư viện đó. Giờ mình chạy ví dụ này đó, như các bạn thấy đây là kết quả đó. Thì đối với kiểu cũ thì để sử dụng các cái library bên ngoài thì các bạn phải làm giống như mình vừa show cho các bạn. Nếu mà chúng ta chuyển qua sử dụng Maven thì Maven sẽ giúp chúng ta download tất cả các dependency mà project của chúng ta cần sử dụng. Chúng ta không cần phải download manual nữa, và Maven cũng giúp chúng ta có thể build và chạy test, đóng gói package và deploy nữa. Thì đó là mình đây là mình summarize lại cái những chức năng của Apache Maven. Nói về Apache Maven thì đầu tiên chúng ta sẽ cần nói về cái tập tin bom.xml. Ở đây khi mà các bạn tạo một project Java project với Maven support thì các bạn sẽ thấy nó sẽ có một tập tin là bom.xml ở đây. Bom nó viết tắt của từ là Project Object Model. Thì cái nội dung ban đầu khi mà chúng ta khởi tạo một cái Maven project sử dụng IntelliJ IDE thì các bạn sẽ thấy nó sẽ có cái nội dung như thế này. Đây là tập tin XML và cái nội dung của tập tin XML này nó sẽ cần phải follow theo một cái SSD schema được định nghĩa ở đây. Đó, các bạn có thể xem nội dung của tập tin SSD schema này. Thì như các bạn thấy nó tập tin bom.xml này nó có 4 cái thẻ bắt buộc. Đó là thẻ model version, thẻ group ID, artifact ID và thẻ version. Thì cái thẻ model version, đây thì nó định nghĩa cái version của BOM model, có nghĩa là nó định nghĩa những cái version liên quan đến cái định dạng và cấu trúc của tập tin bom.xml. Latest version của cái model version này là 4.1.0 với Apache Maven version 4. Nhưng mà hiện tại cái version 4 này, cái version Apache version 4 này nó chưa có final release, nên thông thường chúng ta sẽ sử dụng Apache Maven version 3 với cái model version là 4.0.0. Các bạn có thể xem đây là cái schema cho model version là 4.0.0. Nếu các bạn thay cái này là 4.1.0 thì các bạn sẽ thấy được nội dung của cái SSD schema cho cái model 4.1.0.
Cái này là dành cho Apache Maven version 4 các bạn nhé. Cho cái thẻ group ID thì chúng ta thông thường nó sẽ định nghĩa tên của các cái tên của cái tổ chức của công ty hoặc là tên của cái website. Ta sẽ sử dụng những cái tên này để đặt giá trị cho cái group ID. Nó dùng cái thẻ group ID này nó được sử dụng để định nghĩa cái thư viện hay là các cái ứng dụng mà các bạn đang phát triển, nó thuộc về cái tổ chức, cái công ty nào hoặc là cái website nào. Cái thẻ tiếp theo là thẻ Artifact ID, thì nó được dùng để định nghĩa tên hoặc là của ứng dụng hoặc là thư viện mà chúng ta đang phát triển. Còn thẻ version thì nó dùng để định nghĩa cái phiên bản của cái ứng dụng hoặc là cái thư viện mà các bạn đang phát triển. Thì để khai báo một cái dependency mà chúng ta cần sử dụng cho cái project của mình, thì chúng ta sẽ sử dụng cái thẻ là dependency. Cái thẻ dependency này sẽ nằm trong một cái thẻ cha là dependencies. Chúng ta sẽ khai báo dependency. Chúng ta sẽ cần khai báo cái group ID, artifact ID và version. Ở đây ví dụ như là mình trong cái project vừa rồi mình project mà không có sử dụng Maven thì mình đang sử dụng cái thư viện là Command Line 3. Thì ví dụ như bây giờ mình sẽ khai báo là command cái artifact ID là Command Line 3. Cái group ID sẽ là org apache commands, và cái version là ví dụ ở đây trong cái project kia thì mình đang sử dụng là version là 3.20.0, thì mình sẽ khai báo cái version nó vào 3.20.0. Thì sau khi khai báo cái version này thì Maven nó sẽ dựa vào cái nội dung của dependency mà các bạn khai báo ở đây để tự động download cái dependency cho chúng ta. Bây giờ các bạn có thể nhấn vào này sync Maven change, thì Maven của IntelliJ IDE sẽ giúp chúng ta download cái thư viện này. Đó, thì và các bạn sau khi mà các bạn khai báo xong, các bạn sync cái Maven xong, thì các bạn có thể viết một thật ra khi trước mình làm ví dụ cho các bạn chị Maven và sau đó mình sẽ tạo một cái class là main application. Ok, và mình tạo một cái phương thức main để chạy ứng dụng, và mình sẽ sử dụng cái class là string util của thư viện Apache Command Line, và mình sẽ uppercase cái giống như ví dụ trước đó của mình. Thì đây các bạn cũng sẽ thấy cái kết quả nó tương tự như khi chúng ta không sử dụng đây ABC. Đó. Như các bạn thấy với Apache Maven thì chúng ta chỉ cần khai báo dependency và Maven nó sẽ tự động nó download dependency cho chúng ta, và chúng ta có thể sử dụng luôn, không cần phải download manually và thêm vào class path của project nữa. Các bạn sẽ thắc mắc là những cái dependency này nó sẽ được download ở đâu và được lưu ở đâu trong máy của các bạn. Thì mình xin nói với các bạn là các dependency đó nó sẽ được download ở một cái default remote Maven repository. Cái này là địa chỉ của cái remote Maven repository này. Thì ở set vô cái link này và các bạn sẽ thấy rất là nhiều cái dependency nó được chứa ở đây, và cho cái dependency mà mình mới sử dụng là ví dụ như org đúng không, thì mình có thể tìm xuống dưới này, bạn thấy nó sẽ là org nè. Cái này nó chỉ follow theo cái group ID nhé các bạn nhé. Org nó sẽ tiếp theo sẽ là Apache,
các bạn sẽ tới Apache. Đó, các bạn vô tiếp và các bạn sẽ thấy thư mục command thì các bạn sẽ tìm cái thư mục command ở trong cái website, cái trang này. Đó thì cái này là group ID, và bây giờ các bạn tìm cái command, cái artifact ID ở đây là cái mình đang sử dụng là command len 3, thì các bạn sẽ thấy command nè, len 3 thì các bạn sẽ tìm thấy len 3. Đây là cái đây là cái artifact ID và cái version là 3.20.0. Thì bạn sẽ thấy là 3.20.0 ở đây. Đó thì khi mà chúng ta khai báo ở trong tập tin bomb.xml thì Maven nó sẽ tự động nó download cái dependency từ cái địa chỉ này vào một cái thư mục trên máy của các bạn, và thư mục đó nó nằm ở cái địa chỉ là nó sẽ nằm ở thư mục thứ nhất là thư mục người dùng. Đầu tiên là bạn tới một người trước, nó sẽ nằm trong cái thư mục là M2 của thư mục người dùng. Mình sẽ thấy nó là M2 nè. Đó, nó sẽ chứa trong cái thư mục là repository. Bạn sẽ vào repository và cái tiếp theo sẽ là cái group ID. Ở đây mình là org nè, Apache nè, đúng không? Thì nó chỉ còn chúng ta sẽ command nè, command, rồi sau đó sẽ là command len 3 nè, len 3 rồi thì nó sẽ download và các bạn tìm liệt kê tất cả thư mục trong cái thư mục command len 3 này. Các bạn sẽ thấy là cái thư mục 3.20.0 ở đây 3.20.0, và các bạn vô vào thư mục đó 3.20.0 các bạn sẽ thấy cái tập tin ra của cái thư viện của cái bên sẽ nằm ở cái vị trí này. Đó thì Maven nó sẽ tự động download cái thư viện này về và nó lưu trữ ở đây. Cái việc mà lưu trữ ở local này thì sẽ giúp chúng ta có thể review được các cái dependency cho những cái project khác. Maven nó sẽ không cần phải download nữa. Đó, ở đây mà thì mình cũng liệt kê tất cả những cái comment mà chúng ta có thể sử dụng với Maven để build, compile, test, deploy cái Java project của các bạn. Ví dụ như ở đây thì mình đang sử dụng IntelliJ thì nó sẽ tự động nó chạy cái comment cho chúng ta, nên các bạn không thấy, nếu mà các bạn mở các bạn chạy terminal, ví dụ như là ở đây mình mở một cái terminal trong cái project của mình và mình mình sẽ thử khai báo một cái dependency khác, ví dụ như là dependency là Lombok đi, mình đang project artifact ID là Lombok đi. Mình sẽ sử dụng cái command khác, cái ví dụ như Lombok len command đi, mình đi command khác đi. Ví dụ như là mình sẽ sử dụng một cái command collection đi, rồi và nó artifact ID, cái group ID của nó là command collection và version nó là 3.2.2. thì sau khi mà download cái dependency này, khai báo cái dependency này thì các bạn chạy cái comment là ví dụ như ở đây mình cho ambient clean thì nó sẽ delete những cái build trước đó của các bạn. Compile thì nó sẽ compile source code nè, ambient test thì nó sẽ run unit test nè, package thì ambient package thì nó sẽ package cái Java project của các bạn thành tập tin ra hoặc là qua. Maven install thì Maven ambient install thì nó sẽ download và install các dependency vào cái local Maven repository của các bạn. Maven deploy thì nó sẽ upload các cái library lên các cái remote thì Maven repository. Ví dụ như đây mình vừa khai báo cái dependency là command collection thì mình sẽ sử dụng cái command là ambient install
để download cái dependency này về máy local của mình. Mình sẽ enter đó. Đó. Bởi vì cái này nó đã có trên máy của mình rồi, nó sẽ không có download về thêm nữa. Các bạn mình sẽ sử dụng cái version cũ hơn. Bây giờ chấm 2 đi, 3 chấm 2 đi, thử xem mình chạy lại xem kết quả như nào. Install. Ờ, mình sẽ vào cái thư mục này, mình xóa cái này và chạy lại comment cho bạn thấy. Ví dụ như mình sẽ quay lại cái thư mục của Maven nè, repository nè, common collection nè, xong rồi mình common collection tip rồi đào ra, thì ở đây nó đã có các cái version mà mình đã mình khai báo trước đó rồi, nên nó không có download nữa. Bây giờ mình xóa cái version 3.2 rồi F remote rồi F 3.2. Rồi giờ nếu bây giờ mình chạy lại cái comment Maven install thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, các bạn thấy nó lên cái website, cái Maven repository này để nó download cái version mà của cái common collection mà chúng ta khai báo ở đây, để ứng dụng các bạn có thể sử dụng. Đó. Như vậy là trong cái video này mình đã hướng dẫn, giới thiệu với các bạn về Apache Maven, một số cái tính năng của nó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.